Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh KenSam Channel. Hôm nay mình sẽ tô màu cho chiếc xe đua này. Hãy cùng mình khoác áo mới cho chiếc xe này nào. Đầu tiên, hãy gỡ các đường viền màu đen ra trước nhé các bạn.
mình đã hoàn thành xong bức tranh rồi. Một chiếc xe đua rất là đẹp. Nếu các bạn thích, hãy cho mình một like và nhấn đăng ký kênh để có thể theo dõi những video mới nhất. Cảm ơn và hẹn gặp các bạn ở những video sau.